Đỗ kiểu này là đỗ kiểu béo đây đây. Ôi nhà ông đỗ xe đỗ kiểu mẹ nhà ông. Này em ơi, tiến xe lên tí để cho còn đường cua ra. Đỗ thế này cua thế nào được? Đường cái thì nhiều xe cua làm sao ra được? Đỗ xe phải có ý tí chứ này.